nhận phước lớn từ vũ trụ, thần chú rung động cao. Tôi biết ơn vũ trụ luôn trợ lực cho tôi trên mỗi bước đường. Mọi thứ diễn ra tốt nhất cho tôi. Tôi tin tưởng vũ trụ quyền năng. Luôn có một giải pháp cho mọi vấn đề cuộc sống. Vũ trụ luôn dõi theo tôi và chỉ dẫn cho tôi trên hành trình cuộc đời. Tôi tin tưởng vũ trụ luôn sắp đặt những điều tốt đẹp nhất cho tôi. Vũ trụ luôn mang lại niềm vui, tình yêu và sự phong phú vào cuộc sống của tôi. Tôi biết ơn vũ trụ vì đã mang đến tất cả những điều tuyệt vời cho tôi. Tôi ngắm nhìn thế giới trong ánh sáng của phước lành và tình yêu thương. Tôi cởi mở đón nhận nguồn năng lượng dồi dào từ vũ trụ. Tôi thu hút bất cứ điều gì mà tôi muốn. Tôi mở cửa chào đón sự thịnh vượng và sung túc đến với cuộc sống của tôi. Mỗi ngày là một cơ hội. Tôi biết ơn vì đã tìm thấy bình yên nơi trái tim mình. Những điều kỳ diệu, may mắn luôn đến với tôi. Công việc của tôi rất thuận lợi. Lòng biết ơn thay đổi sự tập trung của tôi vào những điều tốt đẹp trong cuộc sống. Trái tim tôi rộng mở đón nhận mọi thứ. Tôi bình tĩnh, khôn ngoan, nắm bắt các cơ hội tạo ra nhiều tiền. Tôi xứng đáng có được sự giàu có và thịnh vượng. Tôi là hạnh phúc. Tôi là giàu có. Tôi là bình yên. Tôi luôn hạnh phúc và bình an. Hạnh phúc ngập tràn trong cuộc sống của tôi. Tôi hòa hợp với năng lượng giàu có từ vũ trụ. Khi tôi đặt tâm trí của mình vào bất cứ điều gì, nó luôn mang lại sự thịnh vượng. Tôi luôn hạnh phúc và hài lòng với cuộc sống của mình. Vũ trụ luôn là chỗ dựa vững chắc cho tôi. Tôi là người tạo ra vận mệnh và sự thành công của chính mình. Tôi hợp nhất với năng lượng của dòng chảy thịnh vượng. Tôi tin tưởng tuyệt đối vào sức mạnh quyền năng của vũ trụ. Mọi thứ đang diễn ra tốt nhất cho tôi. Vũ trụ luôn hướng dẫn chỉ lối cho tôi. Vũ trụ luôn trợ lực cho tôi. Tôi luôn được che chở. Tôi luôn được bảo vệ. Mỗi ngày, tôi tập trung vào việc thực hiện các mục tiêu của mình. Tôi hoàn toàn tin tưởng vào vũ trụ uy quyền. Vũ trụ đang trợ lực để biến mọi ước mơ của tôi trở thành sự thật. Vũ trụ mang đến những điều tuyệt vời nhất cho tôi. Vũ trụ luôn soi đường dẫn lối cho tôi. Biết ơn vũ trụ đã đưa sự đủ đầy, giàu có và thịnh vượng đến với tôi. Tình yêu, hạnh phúc, tiền bạc, may mắn, giàu sang, phú quý luôn song hành trong cuộc sống của tôi. Tôi thuận lợi trong mọi việc tôi làm. Tôi đạt được mọi điều mà tôi mong muốn. Tôi luôn được vũ trụ bảo vệ, chỉ dẫn và che chở. Tôi có cùng tần số với thành công. Tôi có cùng tần số với hạnh phúc. Tôi có cùng tần số với giàu có. Tôi có cùng tần số với thịnh vượng. Tôi có cùng tần số với đủ đầy. Tôi có cùng tần số với may mắn. Sự giàu có của vũ trụ luôn ở trong tôi. Vũ trụ đang trợ lực cho tôi. Tôi tiến về phía trước và đạt được mục tiêu một cách dễ dàng. Tôi khỏe mạnh, hạnh phúc trọn vẹn.
vũ trụ luôn bảo vệ tôi trong mọi hoàn cảnh cuộc đời. Tôi có niềm tin mạnh mẽ vào vũ trụ. Tôi nguyện cầu vũ trụ cung cấp cho tôi sự khôn ngoan và can đảm để vượt qua mọi trở ngại trong cuộc sống. Tôi nguyện cầu tôi nhận được tất cả sức mạnh, lòng dũng cảm sẽ giúp tôi lớn hơn mọi vấn đề. Tôi nguyện cầu tôi có sức mạnh để vượt qua mọi khó khăn có thể xảy đến. Biết ơn vũ trụ đã cho tôi sức mạnh và lòng dũng cảm để thành công trong mọi việc tôi làm. Tôi tin tưởng mọi thứ xảy ra đều có lý do, ở đúng nơi, vào đúng thời điểm. Tôi sống khỏe mạnh, hạnh phúc trọn vẹn. Tôi phù hợp với vũ trụ. Vũ trụ luôn bảo vệ, che chở tôi trong mọi hoàn cảnh cuộc đời. Tôi biết ơn vũ trụ luôn trợ lực cho tôi trên mỗi bước đường. Mọi thứ diễn ra tốt nhất cho tôi. Tôi tin tưởng vũ trụ quyền năng. Luôn có một giải pháp cho mọi vấn đề cuộc sống. Vũ trụ luôn dõi theo tôi và chỉ dẫn cho tôi trên hành trình cuộc đời. Tôi tin tưởng vũ trụ luôn sắp đặt những điều tốt đẹp nhất cho tôi. Vũ trụ luôn mang lại niềm vui, tình yêu và sự phong phú vào cuộc sống của tôi. Tôi biết ơn vũ trụ vì đã mang đến tất cả những điều tuyệt vời cho tôi. Tôi ngắm nhìn thế giới trong ánh sáng của phước lành và tình yêu thương. Tôi cởi mở đón nhận nguồn năng lượng dồi dào từ vũ trụ. Tôi thu hút bất cứ điều gì mà tôi muốn. Tôi mở cửa chào đón sự thịnh vượng và sung túc đến với cuộc sống của tôi. Mỗi ngày là một cơ hội. Tôi biết ơn vì đã tìm thấy bình yên nơi trái tim mình. Những điều kỳ diệu, may mắn luôn đến với tôi. Công việc của tôi rất thuận lợi. Lòng biết ơn thay đổi sự tập trung của tôi vào những điều tốt đẹp trong cuộc sống. Trái tim tôi rộng mở đón nhận mọi thứ. Tôi bình tĩnh, khôn ngoan, nắm bắt các cơ hội tạo ra nhiều tiền. Tôi xứng đáng có được sự giàu có và thịnh vượng. Tôi là hạnh phúc. Tôi là giàu có. Tôi là bình yên. Tôi luôn hạnh phúc và bình an. Hạnh phúc ngập tràn trong cuộc sống của tôi. Tôi hòa hợp với năng lượng giàu có từ vũ trụ. Khi tôi đặt tâm trí của mình vào bất cứ điều gì, nó luôn mang lại sự thịnh vượng. Tôi luôn hạnh phúc và hài lòng với cuộc sống của mình. Vũ trụ luôn là chỗ dựa vững chắc cho tôi. Tôi là người tạo ra vận mệnh và sự thành công của chính mình. Tôi hợp nhất với năng lượng của dòng chảy thịnh vượng. Tôi tin tưởng tuyệt đối vào sức mạnh quyền năng của vũ trụ. Mọi thứ đang diễn ra tốt nhất cho tôi. Vũ trụ luôn hướng dẫn, chỉ lối cho tôi. Vũ trụ luôn trợ lực cho tôi. Tôi luôn được che chở. Tôi luôn được bảo vệ. Mỗi ngày, tôi tập trung vào việc thực hiện các mục tiêu của mình. Tôi hoàn toàn tin tưởng vào vũ trụ uy quyền. Vũ trụ đang trợ lực để biến mọi ước mơ của tôi trở thành sự thật. Vũ trụ mang đến những điều tuyệt vời nhất cho tôi. Vũ trụ luôn soi đường dẫn lối cho tôi. Biết ơn vũ trụ đã đưa sự đủ đầy, giàu có và thịnh vượng đến với tôi. Tình yêu, hạnh phúc, tiền bạc, may mắn, giàu sang, phú quý luôn song hành
trong cuộc sống của tôi. Tôi thuận lợi trong mọi việc tôi làm. Tôi đạt được mọi điều mà tôi mong muốn. Tôi luôn được vũ trụ bảo vệ, chỉ dẫn và che chở. Tôi có cùng tần số với thành công. Tôi có cùng tần số với hạnh phúc. Tôi có cùng tần số với giàu có. Tôi có cùng tần số với thịnh vượng. Tôi có cùng tần số với đủ đầy. Tôi có cùng tần số với may mắn. Sự giàu có của vũ trụ luôn ở trong tôi. Vũ trụ đang trợ lực cho tôi. Tôi tiến về phía trước và đạt được mục tiêu một cách dễ dàng. Tôi khỏe mạnh, hạnh phúc trọn vẹn. Vũ trụ luôn bảo vệ tôi trong mọi hoàn cảnh cuộc đời. Tôi có niềm tin mạnh mẽ vào vũ trụ. Tôi nguyện cầu vũ trụ cung cấp cho tôi sự khôn ngoan và can đảm để vượt qua mọi trở ngại trong cuộc sống. Tôi nguyện cầu tôi nhận được tất cả sức mạnh, lòng dũng cảm sẽ giúp tôi lớn hơn mọi vấn đề. Tôi nguyện cầu tôi có sức mạnh để vượt qua mọi khó khăn có thể xảy đến. Biết ơn vũ trụ đã cho tôi sức mạnh và lòng dũng cảm để thành công trong mọi việc tôi làm. Tôi tin tưởng mọi thứ xảy ra đều có lý do, ở đúng nơi, vào đúng thời điểm. Tôi sống khỏe mạnh, hạnh phúc trọn vẹn. Tôi phù hợp với vũ trụ. Vũ trụ luôn bảo vệ, che chở tôi trong mọi hoàn cảnh cuộc đời. Tôi biết ơn vũ trụ luôn trợ lực cho tôi trên mỗi bước đường. Mọi thứ diễn ra tốt nhất cho tôi. Tôi tin tưởng vũ trụ quyền năng. Luôn có một giải pháp cho mọi vấn đề cuộc sống. Vũ trụ luôn dõi theo tôi và chỉ dẫn cho tôi trên hành trình cuộc đời. Tôi tin tưởng vũ trụ luôn sắp đặt những điều tốt đẹp nhất cho tôi. Vũ trụ luôn mang lại niềm vui, tình yêu và sự phong phú vào cuộc sống của tôi. Tôi biết ơn vũ trụ vì đã mang đến tất cả những điều tuyệt vời cho tôi. Tôi ngắm nhìn thế giới trong ánh sáng của phước lành và tình yêu thương. Tôi cởi mở đón nhận nguồn năng lượng dồi dào từ vũ trụ. Tôi thu hút bất cứ điều gì mà tôi muốn. Tôi mở cửa chào đón sự thịnh vượng và sung túc đến với cuộc sống của tôi. Mỗi ngày là một cơ hội. Tôi biết ơn vì đã tìm thấy bình yên nơi trái tim mình. Những điều kỳ diệu, may mắn luôn đến với tôi. Công việc của tôi rất thuận lợi. Lòng biết ơn thay đổi sự tập trung của tôi vào những điều tốt đẹp trong cuộc sống. Trái tim tôi rộng mở đón nhận mọi thứ. Tôi bình tĩnh, khôn ngoan, nắm bắt các cơ hội tạo ra nhiều tiền. Tôi xứng đáng có được sự giàu có và thịnh vượng. Tôi là hạnh phúc. Tôi là giàu có. Tôi là bình yên. Tôi luôn hạnh phúc và bình an. Hạnh phúc ngập tràn trong cuộc sống của tôi. Tôi hòa hợp với năng lượng giàu có từ vũ trụ. Khi tôi đặt tâm trí của mình vào bất cứ điều gì, nó luôn mang lại sự thịnh vượng. Tôi luôn hạnh phúc và hài lòng với cuộc sống của mình. Vũ trụ luôn là chỗ dựa vững chắc cho tôi. Tôi là người tạo ra vận mệnh và sự thành công của chính mình. Tôi hợp nhất với năng lượng của dòng chảy thịnh vượng. Tôi tin tưởng tuyệt đối vào sức mạnh quyền năng của vũ trụ.
mọi thứ đang diễn ra tốt nhất cho tôi. Vũ trụ luôn hướng dẫn, chỉ lối cho tôi. Vũ trụ luôn trợ lực cho tôi. Tôi luôn được che chở. Tôi luôn được bảo vệ. Mỗi ngày, tôi tập trung vào việc thực hiện các mục tiêu của mình. Tôi hoàn toàn tin tưởng vào vũ trụ uy quyền. Vũ trụ đang trợ lực để biến mọi ước mơ của tôi trở thành sự thật. Vũ trụ mang đến những điều tuyệt vời nhất cho tôi. Vũ trụ luôn soi đường dẫn lối cho tôi. Biết ơn vũ trụ đã đưa sự đủ đầy, giàu có và thịnh vượng đến với tôi. Tình yêu, hạnh phúc, tiền bạc, may mắn, giàu sang, phú quý luôn song hành trong cuộc sống của tôi. Tôi thuận lợi trong mọi việc tôi làm. Tôi đạt được mọi điều mà tôi mong muốn. Tôi luôn được vũ trụ bảo vệ, chỉ dẫn và che chở. Tôi có cùng tần số với thành công. Tôi có cùng tần số với hạnh phúc. Tôi có cùng tần số với giàu có. Tôi có cùng tần số với thịnh vượng. Tôi có cùng tần số với đủ đầy. Tôi có cùng tần số với may mắn. Sự giàu có của vũ trụ luôn ở trong tôi. Vũ trụ đang trợ lực cho tôi. Tôi tiến về phía trước và đạt được mục tiêu một cách dễ dàng. Tôi khỏe mạnh, hạnh phúc trọn vẹn. Vũ trụ luôn bảo vệ tôi trong mọi hoàn cảnh cuộc đời. Tôi có niềm tin mạnh mẽ vào vũ trụ. Tôi nguyện cầu vũ trụ cung cấp cho tôi sự khôn ngoan và can đảm để vượt qua mọi trở ngại trong cuộc sống. Tôi nguyện cầu tôi nhận được tất cả sức mạnh, lòng dũng cảm sẽ giúp tôi lớn hơn mọi vấn đề. Tôi nguyện cầu tôi có sức mạnh để vượt qua mọi khó khăn có thể xảy đến. Biết ơn vũ trụ đã cho tôi sức mạnh và lòng dũng cảm để thành công trong mọi việc tôi làm. Tôi tin tưởng mọi thứ xảy ra đều có lý do, ở đúng nơi, vào đúng thời điểm. Tôi sống khỏe mạnh, hạnh phúc trọn vẹn. Tôi phù hợp với vũ trụ. Vũ trụ luôn bảo vệ, che chở tôi trong mọi hoàn cảnh cuộc đời. Tôi biết ơn vũ trụ luôn trợ lực cho tôi trên mỗi bước đường. Mọi thứ diễn ra tốt nhất cho tôi. Tôi tin tưởng vũ trụ quyền năng. Luôn có một giải pháp cho mọi vấn đề cuộc sống. Vũ trụ luôn dõi theo tôi và chỉ dẫn cho tôi trên hành trình cuộc đời. Tôi tin tưởng vũ trụ luôn sắp đặt những điều tốt đẹp nhất cho tôi. Vũ trụ luôn mang lại niềm vui, tình yêu và sự phong phú vào cuộc sống của tôi. Tôi biết ơn vũ trụ vì đã mang đến tất cả những điều tuyệt vời cho tôi. Tôi ngắm nhìn thế giới trong ánh sáng của phước lành và tình yêu thương. Tôi cởi mở đón nhận nguồn năng lượng dồi dào từ vũ trụ. Tôi thu hút bất cứ điều gì mà tôi muốn. Tôi mở cửa chào đón sự thịnh vượng và sung túc đến với cuộc sống của tôi. Mỗi ngày là một cơ hội. Tôi biết ơn vì đã tìm thấy bình yên nơi trái tim mình. Những điều kỳ diệu, may mắn luôn đến với tôi. Công việc của tôi rất thuận lợi. Lòng biết ơn thay đổi sự tập trung của tôi vào những điều tốt đẹp trong cuộc sống. Trái tim tôi rộng mở đón nhận mọi thứ. Tôi bình tĩnh, khôn ngoan, nắm bắt các cơ hội tạo ra.
tạo ra nhiều tiền. Tôi xứng đáng có được sự giàu có và thịnh vượng. Tôi là hạnh phúc. Tôi là giàu có. Tôi là bình yên. Tôi luôn hạnh phúc và bình an. Hạnh phúc ngập tràn trong cuộc sống của tôi. Tôi hòa hợp với năng lượng giàu có từ vũ trụ. Khi tôi đặt tâm trí của mình vào bất cứ điều gì, nó luôn mang lại sự thịnh vượng. Tôi luôn hạnh phúc và hài lòng với cuộc sống của mình. Vũ trụ luôn là chỗ dựa vững chắc cho tôi. Tôi là người tạo ra vận mệnh và sự thành công của chính mình. Tôi hợp nhất với năng lượng của dòng chảy thịnh vượng. Tôi tin tưởng tuyệt đối vào sức mạnh quyền năng của vũ trụ. Mọi thứ đang diễn ra tốt nhất cho tôi. Vũ trụ luôn hướng dẫn chỉ lối cho tôi. Vũ trụ luôn trợ lực cho tôi. Tôi luôn được che chở. Tôi luôn được bảo vệ. Mỗi ngày, tôi tập trung vào việc thực hiện các mục tiêu của mình. Tôi hoàn toàn tin tưởng vào vũ trụ uy quyền. Vũ trụ đang trợ lực để biến mọi ước mơ của tôi trở thành sự thật. Vũ trụ mang đến những điều tuyệt vời nhất cho tôi. Vũ trụ luôn soi đường dẫn lối cho tôi. Biết ơn vũ trụ đã đưa sự đủ đầy, giàu có và thịnh vượng đến với tôi. Tình yêu, hạnh phúc, tiền bạc, may mắn, giàu sang, phú quý luôn song hành trong cuộc sống của tôi. Tôi thuận lợi trong mọi việc tôi làm. Tôi đạt được mọi điều mà tôi mong muốn. Tôi luôn được vũ trụ bảo vệ, chỉ dẫn và che chở. Tôi có cùng tần số với thành công. Tôi có cùng tần số với hạnh phúc. Tôi có cùng tần số với giàu có. Tôi có cùng tần số với thịnh vượng. Tôi có cùng tần số với đủ đầy. Tôi có cùng tần số với may mắn. Sự giàu có của vũ trụ luôn ở trong tôi. Vũ trụ đang trợ lực cho tôi. Tôi tiến về phía trước và đạt được mục tiêu một cách dễ dàng. Tôi khỏe mạnh, hạnh phúc trọn vẹn. Vũ trụ luôn bảo vệ tôi trong mọi hoàn cảnh cuộc đời. Tôi có niềm tin mạnh mẽ vào vũ trụ. Tôi nguyện cầu vũ trụ cung cấp cho tôi sự khôn ngoan và can đảm để vượt qua mọi trở ngại trong cuộc sống. Tôi nguyện cầu tôi nhận được tất cả sức mạnh, lòng dũng cảm sẽ giúp tôi lớn hơn mọi vấn đề. Tôi nguyện cầu tôi có sức mạnh để vượt qua mọi khó khăn có thể xảy đến. Biết ơn vũ trụ đã cho tôi sức mạnh và lòng dũng cảm để thành công trong mọi việc tôi làm. Tôi tin tưởng mọi thứ xảy ra đều có lý do, ở đúng nơi, vào đúng thời điểm. Tôi sống khỏe mạnh, hạnh phúc trọn vẹn. Tôi phù hợp với vũ trụ. Vũ trụ luôn bảo vệ, che chở tôi trong mọi hoàn cảnh cuộc đời. Tôi biết ơn vũ trụ luôn trợ lực cho tôi trên mỗi bước đường. Mọi thứ diễn ra tốt nhất cho tôi. Tôi tin tưởng vũ trụ quyền năng. Luôn có một giải pháp cho mọi vấn đề cuộc sống. Vũ trụ luôn dõi theo tôi và chỉ dẫn cho tôi trên hành trình cuộc đời. Tôi tin tưởng vũ trụ luôn sắp đặt những điều tốt đẹp nhất cho tôi. Vũ trụ luôn mang lại niềm vui, tình yêu và sự phong phú vào cuộc sống của tôi.
Tôi biết ơn vũ trụ vì đã mang đến tất cả những điều tuyệt vời cho tôi. Tôi ngắm nhìn thế giới trong ánh sáng của phước lành và tình yêu thương. Tôi cởi mở đón nhận nguồn năng lượng dồi dào từ vũ trụ. Tôi thu hút bất cứ điều gì mà tôi muốn. Tôi mở cửa chào đón sự thịnh vượng và sung túc đến với cuộc sống của tôi. Mỗi ngày là một cơ hội. Tôi biết ơn vì đã tìm thấy bình yên nơi trái tim mình. Những điều kỳ diệu, may mắn luôn đến với tôi. Công việc của tôi rất thuận lợi. Lòng biết ơn thay đổi sự tập trung của tôi vào những điều tốt đẹp trong cuộc sống. Trái tim tôi rộng mở đón nhận mọi thứ. Tôi bình tĩnh, khôn ngoan, nắm bắt các cơ hội tạo ra nhiều tiền. Tôi xứng đáng có được sự giàu có và thịnh vượng. Tôi là hạnh phúc. Tôi là giàu có. Tôi là bình yên. Tôi luôn hạnh phúc và bình an. Hạnh phúc ngập tràn trong cuộc sống của tôi. Tôi hòa hợp với năng lượng giàu có từ vũ trụ. Khi tôi đặt tâm trí của mình vào bất cứ điều gì, nó luôn mang lại sự thịnh vượng. Tôi luôn hạnh phúc và hài lòng với cuộc sống của mình. Vũ trụ luôn là chỗ dựa vững chắc cho tôi. Tôi là người tạo ra vận mệnh và sự thành công của chính mình. Tôi hợp nhất với năng lượng của dòng chảy thịnh vượng. Tôi tin tưởng tuyệt đối vào sức mạnh quyền năng của vũ trụ. Mọi thứ đang diễn ra tốt nhất cho tôi. Vũ trụ luôn hướng dẫn, chỉ lối cho tôi. Vũ trụ luôn trợ lực cho tôi. Tôi luôn được che chở. Tôi luôn được bảo vệ. Mỗi ngày, tôi tập trung vào việc thực hiện các mục tiêu của mình. Tôi hoàn toàn tin tưởng vào vũ trụ uy quyền. Vũ trụ đang trợ lực để biến mọi ước mơ của tôi trở thành sự thật. Vũ trụ mang đến những điều tuyệt vời nhất cho tôi. Vũ trụ luôn soi đường dẫn lối cho tôi. Biết ơn vũ trụ đã đưa sự đủ đầy, giàu có và thịnh vượng đến với tôi. Tình yêu, hạnh phúc, tiền bạc, may mắn, giàu sang, phú quý luôn song hành trong cuộc sống của tôi. Tôi thuận lợi trong mọi việc tôi làm. Tôi đạt được mọi điều mà tôi mong muốn. Tôi luôn được vũ trụ bảo vệ, chỉ dẫn và che chở. Tôi có cùng tần số với thành công. Tôi có cùng tần số với hạnh phúc. Tôi có cùng tần số với giàu có. Tôi có cùng tần số với thịnh vượng. Tôi có cùng tần số với đủ đầy. Tôi có cùng tần số với may mắn. Sự giàu có của vũ trụ luôn ở trong tôi. Vũ trụ đang trợ lực cho tôi. Tôi tiến về phía trước và đạt được mục tiêu một cách dễ dàng. Tôi khỏe mạnh, hạnh phúc trọn vẹn. Vũ trụ luôn bảo vệ tôi trong mọi hoàn cảnh cuộc đời. Tôi có niềm tin mạnh mẽ vào vũ trụ. Tôi nguyện cầu vũ trụ cung cấp cho tôi sự khôn ngoan và can đảm để vượt qua mọi trở ngại trong cuộc sống. Tôi nguyện cầu tôi nhận được tất cả sức mạnh, lòng dũng cảm sẽ giúp tôi lớn hơn mọi vấn đề. Tôi nguyện cầu tôi có sức mạnh để vượt qua mọi khó khăn có thể xảy đến. Biết ơn vũ trụ đã cho tôi sức mạnh và lòng dũng cảm để thành công trong mọi việc tôi làm.
Tôi tin tưởng mọi thứ xảy ra đều có lý do, ở đúng nơi, vào đúng thời điểm. Tôi sống khỏe mạnh, hạnh phúc trọn vẹn. Tôi phù hợp với vũ trụ. Vũ trụ luôn bảo vệ, che chở tôi trong mọi hoàn cảnh cuộc đời. Tôi biết ơn vũ trụ luôn trợ lực cho tôi trên mỗi bước đường. Mọi thứ diễn ra tốt nhất cho tôi. Tôi tin tưởng vũ trụ quyền năng. Luôn có một giải pháp cho mọi vấn đề cuộc sống. Vũ trụ luôn dõi theo tôi và chỉ dẫn cho tôi trên hành trình cuộc đời. Tôi tin tưởng vũ trụ luôn sắp đặt những điều tốt đẹp nhất cho tôi. Vũ trụ luôn mang lại niềm vui, tình yêu và sự phong phú vào cuộc sống của tôi. Tôi biết ơn vũ trụ vì đã mang đến tất cả những điều tuyệt vời cho tôi. Tôi ngắm nhìn thế giới trong ánh sáng của phước lành và tình yêu thương. Tôi cởi mở đón nhận nguồn năng lượng dồi dào từ vũ trụ. Tôi thu hút bất cứ điều gì mà tôi muốn. Tôi mở cửa chào đón sự thịnh vượng và sung túc đến với cuộc sống của tôi. Mỗi ngày là một cơ hội. Tôi biết ơn vì đã tìm thấy bình yên nơi trái tim mình. Những điều kỳ diệu, may mắn luôn đến với tôi. Công việc của tôi rất thuận lợi. Lòng biết ơn thay đổi sự tập trung của tôi vào những điều tốt đẹp trong cuộc sống. Trái tim tôi rộng mở đón nhận mọi thứ. Tôi bình tĩnh, khôn ngoan, nắm bắt các cơ hội tạo ra nhiều tiền. Tôi xứng đáng có được sự giàu có và thịnh vượng. Tôi là hạnh phúc. Tôi là giàu có. Tôi là bình yên. Tôi luôn hạnh phúc và bình an. Hạnh phúc ngập tràn trong cuộc sống của tôi. Tôi hòa hợp với năng lượng giàu có từ vũ trụ. Khi tôi đặt tâm trí của mình vào bất cứ điều gì, nó luôn mang lại sự thịnh vượng. Tôi luôn hạnh phúc và hài lòng với cuộc sống của mình. Vũ trụ luôn là chỗ dựa vững chắc cho tôi. Tôi là người tạo ra vận mệnh và sự thành công của chính mình. Tôi hợp nhất với năng lượng của dòng chảy thịnh vượng. Tôi tin tưởng tuyệt đối vào sức mạnh quyền năng của vũ trụ. Mọi thứ đang diễn ra tốt nhất cho tôi. Vũ trụ luôn hướng dẫn, chỉ lối cho tôi. Vũ trụ luôn trợ lực cho tôi. Tôi luôn được che chở. Tôi luôn được bảo vệ. Mỗi ngày, tôi tập trung vào việc thực hiện các mục tiêu của mình. Tôi hoàn toàn tin tưởng vào vũ trụ uy quyền. Vũ trụ đang trợ lực để biến mọi ước mơ của tôi trở thành sự thật. Vũ trụ mang đến những điều tuyệt vời nhất cho tôi. Vũ trụ luôn soi đường dẫn lối cho tôi. Biết ơn vũ trụ đã đưa sự đủ đầy, giàu có và thịnh vượng đến với tôi. Tình yêu, hạnh phúc, tiền bạc, may mắn, giàu sang, phú quý luôn song hành trong cuộc sống của tôi. Tôi thuận lợi trong mọi việc tôi làm. Tôi đạt được mọi điều mà tôi mong muốn. Tôi luôn được vũ trụ bảo vệ, chỉ dẫn và che chở. Tôi có cùng tần số với thành công. Tôi có cùng tần số với hạnh phúc. Tôi có cùng tần số với giàu có. Tôi có cùng tần số với thịnh vượng. Tôi có cùng tần số với đủ đầy. Tôi có cùng tần số với may mắn. Sự giàu có của vũ trụ luôn ở trong tôi.
vũ trụ đang trợ lực cho tôi. Tôi tiến về phía trước và đạt được mục tiêu một cách dễ dàng. Tôi khỏe mạnh, hạnh phúc trọn vẹn. Vũ trụ luôn bảo vệ tôi trong mọi hoàn cảnh cuộc đời. Tôi có niềm tin mạnh mẽ vào vũ trụ. Tôi nguyện cầu vũ trụ cung cấp cho tôi sự khôn ngoan và can đảm để vượt qua mọi trở ngại trong cuộc sống. Tôi nguyện cầu tôi nhận được tất cả sức mạnh, lòng dũng cảm sẽ giúp tôi lớn hơn mọi vấn đề. Tôi nguyện cầu tôi có sức mạnh để vượt qua mọi khó khăn có thể xảy đến. Biết ơn vũ trụ đã cho tôi sức mạnh và lòng dũng cảm để thành công trong mọi việc tôi làm. Tôi tin tưởng mọi thứ xảy ra đều có lý do, ở đúng nơi, vào đúng thời điểm. Tôi sống khỏe mạnh, hạnh phúc trọn vẹn. Tôi phù hợp với vũ trụ. Vũ trụ luôn bảo vệ, che chở tôi trong mọi hoàn cảnh cuộc đời. Tôi biết ơn vũ trụ luôn trợ lực cho tôi trên mỗi bước đường. Mọi thứ diễn ra tốt nhất cho tôi. Tôi tin tưởng vũ trụ quyền năng. Luôn có một giải pháp cho mọi vấn đề cuộc sống. Vũ trụ luôn dõi theo tôi và chỉ dẫn cho tôi trên hành trình cuộc đời. Tôi tin tưởng vũ trụ luôn sắp đặt những điều tốt đẹp nhất cho tôi. Vũ trụ luôn mang lại niềm vui, tình yêu và sự phong phú vào cuộc sống của tôi. Tôi biết ơn vũ trụ vì đã mang đến tất cả những điều tuyệt vời cho tôi. Tôi ngắm nhìn thế giới trong ánh sáng của phước lành và tình yêu thương. Tôi cởi mở đón nhận nguồn năng lượng dồi dào từ vũ trụ. Tôi thu hút bất cứ điều gì mà tôi muốn. Tôi mở cửa chào đón sự thịnh vượng và sung túc đến với cuộc sống của tôi. Mỗi ngày là một cơ hội. Tôi biết ơn vì đã tìm thấy bình yên nơi trái tim mình. Những điều kỳ diệu, may mắn luôn đến với tôi. Công việc của tôi rất thuận lợi. Lòng biết ơn thay đổi sự tập trung của tôi vào những điều tốt đẹp trong cuộc sống. Trái tim tôi rộng mở đón nhận mọi thứ. Tôi bình tĩnh, khôn ngoan, nắm bắt các cơ hội tạo ra nhiều tiền. Tôi xứng đáng có được sự giàu có và thịnh vượng. Tôi là hạnh phúc. Tôi là giàu có. Tôi là bình yên. Tôi luôn hạnh phúc và bình an. Hạnh phúc ngập tràn trong cuộc sống của tôi. Tôi hòa hợp với năng lượng giàu có từ vũ trụ. Khi tôi đặt tâm trí của mình vào bất cứ điều gì, nó luôn mang lại sự thịnh vượng. Tôi luôn hạnh phúc và hài lòng với cuộc sống của mình. Vũ trụ luôn là chỗ dựa vững chắc cho tôi. Tôi là người tạo ra vận mệnh và sự thành công của chính mình. Tôi hợp nhất với năng lượng của dòng chảy thịnh vượng. Tôi tin tưởng tuyệt đối vào sức mạnh quyền năng của vũ trụ. Mọi thứ đang diễn ra tốt nhất cho tôi. Vũ trụ luôn hướng dẫn, chỉ lối cho tôi. Vũ trụ luôn trợ lực cho tôi. Tôi luôn được che chở. Tôi luôn được bảo vệ. Mỗi ngày, tôi tập trung vào việc thực hiện các mục tiêu của mình. Tôi hoàn toàn tin tưởng vào vũ trụ uy quyền. Vũ trụ đang trợ lực để biến mọi ước mơ của tôi trở thành sự thật. Vũ trụ mang đến những điều tuyệt vời nhất cho tôi. Vũ trụ luôn soi đường dẫn lối cho tôi.
biết ơn vũ trụ đã đưa sự đủ đầy, giàu có và thịnh vượng đến với tôi. Tình yêu, hạnh phúc, tiền bạc, may mắn, giàu sang, phú quý luôn song hành trong cuộc sống của tôi. Tôi thuận lợi trong mọi việc tôi làm. Tôi đạt được mọi điều mà tôi mong muốn. Tôi luôn được vũ trụ bảo vệ, chỉ dẫn và che chở. Tôi có cùng tần số với thành công. Tôi có cùng tần số với hạnh phúc. Tôi có cùng tần số với giàu có. Tôi có cùng tần số với thịnh vượng. Tôi có cùng tần số với đủ đầy. Tôi có cùng tần số với may mắn. Sự giàu có của vũ trụ luôn ở trong tôi. Vũ trụ đang trợ lực cho tôi. Tôi tiến về phía trước và đạt được mục tiêu một cách dễ dàng. Tôi khỏe mạnh, hạnh phúc trọn vẹn. Vũ trụ luôn bảo vệ tôi trong mọi hoàn cảnh cuộc đời. Tôi có niềm tin mạnh mẽ vào vũ trụ. Tôi nguyện cầu vũ trụ cung cấp cho tôi sự khôn ngoan và can đảm để vượt qua mọi trở ngại trong cuộc sống. Tôi nguyện cầu tôi nhận được tất cả sức mạnh, lòng dũng cảm sẽ giúp tôi lớn hơn mọi vấn đề. Tôi nguyện cầu tôi có sức mạnh để vượt qua mọi khó khăn có thể xảy đến. Biết ơn vũ trụ đã cho tôi sức mạnh và lòng dũng cảm để thành công trong mọi việc tôi làm. Tôi tin tưởng mọi thứ xảy ra đều có lý do, ở đúng nơi, vào đúng thời điểm. Tôi sống khỏe mạnh, hạnh phúc trọn vẹn. Tôi phù hợp với vũ trụ. Vũ trụ luôn bảo vệ, che chở tôi trong mọi hoàn cảnh cuộc đời. Tôi biết ơn vũ trụ luôn trợ lực cho tôi trên mỗi bước đường. Mọi thứ diễn ra tốt nhất cho tôi. Tôi tin tưởng vũ trụ quyền năng. Luôn có một giải pháp cho mọi vấn đề cuộc sống. Vũ trụ luôn dõi theo tôi và chỉ dẫn cho tôi trên hành trình cuộc đời. Tôi tin tưởng vũ trụ luôn sắp đặt những điều tốt đẹp nhất cho tôi. Vũ trụ luôn mang lại niềm vui, tình yêu và sự phong phú vào cuộc sống của tôi. Tôi biết ơn vũ trụ vì đã mang đến tất cả những điều tuyệt vời cho tôi. Tôi ngắm nhìn thế giới trong ánh sáng của phước lành và tình yêu thương. Tôi cởi mở đón nhận nguồn năng lượng dồi dào từ vũ trụ. Tôi thu hút bất cứ điều gì mà tôi muốn. Tôi mở cửa chào đón sự thịnh vượng và sung túc đến với cuộc sống của tôi. Mỗi ngày là một cơ hội. Tôi biết ơn vì đã tìm thấy bình yên nơi trái tim mình. Những điều kỳ diệu, may mắn luôn đến với tôi. Công việc của tôi rất thuận lợi. Lòng biết ơn thay đổi sự tập trung của tôi vào những điều tốt đẹp trong cuộc sống. Trái tim tôi rộng mở đón nhận mọi thứ. Tôi bình tĩnh, khôn ngoan, nắm bắt các cơ hội tạo ra nhiều tiền. Tôi xứng đáng có được sự giàu có và thịnh vượng. Tôi là hạnh phúc. Tôi là giàu có. Tôi là bình yên. Tôi luôn hạnh phúc và bình an. Hạnh phúc ngập tràn trong cuộc sống của tôi. Tôi hòa hợp với năng lượng giàu có từ vũ trụ. Khi tôi đặt tâm trí của mình vào bất cứ điều gì, nó luôn mang lại sự thịnh vượng. Tôi luôn hạnh phúc và hài lòng với cuộc sống của mình. Vũ trụ luôn là chỗ dựa vững chắc cho tôi.
Tôi là người tạo ra vận mệnh và sự thành công của chính mình. Tôi hợp nhất với năng lượng của dòng chảy thịnh vượng. Tôi tin tưởng tuyệt đối vào sức mạnh quyền năng của vũ trụ. Mọi thứ đang diễn ra tốt nhất cho tôi. Vũ trụ luôn hướng dẫn, chỉ lối cho tôi. Vũ trụ luôn trợ lực cho tôi. Tôi luôn được che chở. Tôi luôn được bảo vệ. Mỗi ngày, tôi tập trung vào việc thực hiện các mục tiêu của mình. Tôi hoàn toàn tin tưởng vào vũ trụ uy quyền. Vũ trụ đang trợ lực để biến mọi ước mơ của tôi trở thành sự thật. Vũ trụ mang đến những điều tuyệt vời nhất cho tôi. Vũ trụ luôn soi đường dẫn lối cho tôi. Biết ơn vũ trụ đã đưa sự đủ đầy, giàu có và thịnh vượng đến với tôi. Tình yêu, hạnh phúc, tiền bạc, may mắn, giàu sang, phú quý luôn song hành trong cuộc sống của tôi. Tôi thuận lợi trong mọi việc tôi làm. Tôi đạt được mọi điều mà tôi mong muốn. Tôi luôn được vũ trụ bảo vệ, chỉ dẫn và che chở. Tôi có cùng tần số với thành công. Tôi có cùng tần số với hạnh phúc. Tôi có cùng tần số với giàu có. Tôi có cùng tần số với thịnh vượng. Tôi có cùng tần số với đủ đầy. Tôi có cùng tần số với may mắn. Sự giàu có của vũ trụ luôn ở trong tôi. Vũ trụ đang trợ lực cho tôi. Tôi tiến về phía trước và đạt được mục tiêu một cách dễ dàng. Tôi khỏe mạnh, hạnh phúc trọn vẹn. Vũ trụ luôn bảo vệ tôi trong mọi hoàn cảnh cuộc đời. Tôi có niềm tin mạnh mẽ vào vũ trụ. Tôi nguyện cầu vũ trụ cung cấp cho tôi sự khôn ngoan và can đảm để vượt qua mọi trở ngại trong cuộc sống. Tôi nguyện cầu tôi nhận được tất cả sức mạnh, lòng dũng cảm sẽ giúp tôi lớn hơn mọi vấn đề. Tôi nguyện cầu tôi có sức mạnh để vượt qua mọi khó khăn có thể xảy đến. Biết ơn vũ trụ đã cho tôi sức mạnh và lòng dũng cảm để thành công trong mọi việc tôi làm. Tôi tin tưởng mọi thứ xảy ra đều có lý do, ở đúng nơi, vào đúng thời điểm. Tôi sống khỏe mạnh, hạnh phúc trọn vẹn. Tôi phù hợp với vũ trụ. Vũ trụ luôn bảo vệ, che chở tôi trong mọi hoàn cảnh cuộc đời. Tôi biết ơn vũ trụ luôn trợ lực cho tôi trên mỗi bước đường. Mọi thứ diễn ra tốt nhất cho tôi. Tôi tin tưởng vũ trụ quyền năng. Luôn có một giải pháp cho mọi vấn đề cuộc sống. Vũ trụ luôn dõi theo tôi và chỉ dẫn cho tôi trên hành trình cuộc đời. Tôi tin tưởng vũ trụ luôn sắp đặt những điều tốt đẹp nhất cho tôi. Vũ trụ luôn mang lại niềm vui, tình yêu và sự phong phú vào cuộc sống của tôi. Tôi biết ơn vũ trụ vì đã mang đến tất cả những điều tuyệt vời cho tôi. Tôi ngắm nhìn thế giới trong ánh sáng của phước lành và tình yêu thương. Tôi cởi mở đón nhận nguồn năng lượng dồi dào từ vũ trụ. Tôi thu hút bất cứ điều gì mà tôi muốn. Tôi mở cửa chào đón sự thịnh vượng và sung túc đến với cuộc sống của tôi. Mỗi ngày là một cơ hội. Tôi biết ơn vì đã tìm thấy bình yên nơi trái tim mình. Những điều kỳ diệu, may mắn luôn đến với tôi. Công việc của tôi rất thuận lợi.
thuận lợi. Lòng biết ơn thay đổi sự tập trung của tôi vào những điều tốt đẹp trong cuộc sống. Trái tim tôi rộng mở đón nhận mọi thứ. Tôi bình tĩnh, khôn ngoan, nắm bắt các cơ hội tạo ra nhiều tiền. Tôi xứng đáng có được sự giàu có và thịnh vượng. Tôi là hạnh phúc. Tôi là giàu có. Tôi là bình yên. Tôi luôn hạnh phúc và bình an. Hạnh phúc ngập tràn trong cuộc sống của tôi. Tôi hòa hợp với năng lượng giàu có từ vũ trụ. Khi tôi đặt tâm trí của mình vào bất cứ điều gì, nó luôn mang lại sự thịnh vượng. Tôi luôn hạnh phúc và hài lòng với cuộc sống của mình. Vũ trụ luôn là chỗ dựa vững chắc cho tôi. Tôi là người tạo ra vận mệnh và sự thành công của chính mình. Tôi hợp nhất với năng lượng của dòng chảy thịnh vượng. Tôi tin tưởng tuyệt đối vào sức mạnh quyền năng của vũ trụ. Mọi thứ đang diễn ra tốt nhất cho tôi. Vũ trụ luôn hướng dẫn chỉ lối cho tôi. Vũ trụ luôn trợ lực cho tôi. Tôi luôn được che chở. Tôi luôn được bảo vệ. Mỗi ngày, tôi tập trung vào việc thực hiện các mục tiêu của mình. Tôi hoàn toàn tin tưởng vào vũ trụ uy quyền. Vũ trụ đang trợ lực để biến mọi ước mơ của tôi trở thành sự thật. Vũ trụ mang đến những điều tuyệt vời nhất cho tôi. Vũ trụ luôn soi đường dẫn lối cho tôi. Biết ơn vũ trụ đã đưa sự đủ đầy, giàu có và thịnh vượng đến với tôi. Tình yêu, hạnh phúc, tiền bạc, may mắn, giàu sang, phú quý luôn song hành trong cuộc sống của tôi. Tôi thuận lợi trong mọi việc tôi làm. Tôi đạt được mọi điều mà tôi mong muốn. Tôi luôn được vũ trụ bảo vệ, chỉ dẫn và che chở. Tôi có cùng tần số với thành công. Tôi có cùng tần số với hạnh phúc. Tôi có cùng tần số với giàu có. Tôi có cùng tần số với thịnh vượng. Tôi có cùng tần số với đủ đầy. Tôi có cùng tần số với may mắn. Sự giàu có của vũ trụ luôn ở trong tôi. Vũ trụ đang trợ lực cho tôi. Tôi tiến về phía trước và đạt được mục tiêu một cách dễ dàng. Tôi khỏe mạnh, hạnh phúc trọn vẹn. Vũ trụ luôn bảo vệ tôi trong mọi hoàn cảnh cuộc đời. Tôi có niềm tin mạnh mẽ vào vũ trụ. Tôi nguyện cầu vũ trụ cung cấp cho tôi sự khôn ngoan và can đảm để vượt qua mọi trở ngại trong cuộc sống. Tôi nguyện cầu tôi nhận được tất cả sức mạnh, lòng dũng cảm sẽ giúp tôi lớn hơn mọi vấn đề. Tôi nguyện cầu tôi có sức mạnh để vượt qua mọi khó khăn có thể xảy đến. Biết ơn vũ trụ đã cho tôi sức mạnh và lòng dũng cảm để thành công trong mọi việc tôi làm. Tôi tin tưởng mọi thứ xảy ra đều có lý do, ở đúng nơi, vào đúng thời điểm. Tôi sống khỏe mạnh, hạnh phúc trọn vẹn. Tôi phù hợp với vũ trụ. Vũ trụ luôn bảo vệ, che chở tôi trong mọi hoàn cảnh cuộc đời. Tôi biết ơn vũ trụ luôn trợ lực cho tôi trên mỗi bước đường. Mọi thứ diễn ra tốt nhất cho tôi. Tôi tin tưởng vũ trụ quyền năng. Luôn có một giải pháp cho mọi vấn đề cuộc sống. Vũ trụ luôn dõi theo tôi
và chỉ dẫn cho tôi trên hành trình cuộc đời. Tôi tin tưởng vũ trụ luôn sắp đặt những điều tốt đẹp nhất cho tôi. Vũ trụ luôn mang lại niềm vui, tình yêu và sự phong phú vào cuộc sống của tôi. Tôi biết ơn vũ trụ vì đã mang đến tất cả những điều tuyệt vời cho tôi. Tôi ngắm nhìn thế giới trong ánh sáng của phước lành và tình yêu thương. Tôi cởi mở đón nhận nguồn năng lượng dồi dào từ vũ trụ. Tôi thu hút bất cứ điều gì mà tôi muốn. Tôi mở cửa chào đón sự thịnh vượng và sung túc đến với cuộc sống của tôi. Mỗi ngày là một cơ hội. Tôi biết ơn vì đã tìm thấy bình yên nơi trái tim mình. Những điều kỳ diệu, may mắn luôn đến với tôi. Công việc của tôi rất thuận lợi. Lòng biết ơn thay đổi sự tập trung của tôi vào những điều tốt đẹp trong cuộc sống. Trái tim tôi rộng mở đón nhận mọi thứ. Tôi bình tĩnh, khôn ngoan, nắm bắt các cơ hội tạo ra nhiều tiền. Tôi xứng đáng có được sự giàu có và thịnh vượng. Tôi là hạnh phúc. Tôi là giàu có. Tôi là bình yên. Tôi luôn hạnh phúc và bình an. Hạnh phúc ngập tràn trong cuộc sống của tôi. Tôi hòa hợp với năng lượng giàu có từ vũ trụ. Khi tôi đặt tâm trí của mình vào bất cứ điều gì, nó luôn mang lại sự thịnh vượng. Tôi luôn hạnh phúc và hài lòng với cuộc sống của mình. Vũ trụ luôn là chỗ dựa vững chắc cho tôi. Tôi là người tạo ra vận mệnh và sự thành công của chính mình. Tôi hợp nhất với năng lượng của dòng chảy thịnh vượng. Tôi tin tưởng tuyệt đối vào sức mạnh quyền năng của vũ trụ. Mọi thứ đang diễn ra tốt nhất cho tôi. Vũ trụ luôn hướng dẫn chỉ lối cho tôi. Vũ trụ luôn trợ lực cho tôi. Tôi luôn được che chở. Tôi luôn được bảo vệ. Mỗi ngày, tôi tập trung vào việc thực hiện các mục tiêu của mình. Tôi hoàn toàn tin tưởng vào vũ trụ uy quyền. Vũ trụ đang trợ lực để biến mọi ước mơ của tôi trở thành sự thật. Vũ trụ mang đến những điều tuyệt vời nhất cho tôi. Vũ trụ luôn soi đường dẫn lối cho tôi. Biết ơn vũ trụ đã đưa sự đủ đầy, giàu có và thịnh vượng đến với tôi. Tình yêu, hạnh phúc, tiền bạc, may mắn, giàu sang, phú quý luôn song hành trong cuộc sống của tôi. Tôi thuận lợi trong mọi việc tôi làm. Tôi đạt được mọi điều mà tôi mong muốn. Tôi luôn được vũ trụ bảo vệ, chỉ dẫn và che chở. Tôi có cùng tần số với thành công. Tôi có cùng tần số với hạnh phúc. Tôi có cùng tần số với giàu có. Tôi có cùng tần số với thịnh vượng. Tôi có cùng tần số với đủ đầy. Tôi có cùng tần số với may mắn. Sự giàu có của vũ trụ luôn ở trong tôi. Vũ trụ đang trợ lực cho tôi. Tôi tiến về phía trước và đạt được mục tiêu một cách dễ dàng. Tôi khỏe mạnh, hạnh phúc trọn vẹn. Vũ trụ luôn bảo vệ tôi trong mọi hoàn cảnh cuộc đời. Tôi có niềm tin mạnh mẽ vào vũ trụ. Tôi nguyện cầu vũ trụ cung cấp cho tôi sự khôn ngoan và can đảm để vượt qua mọi trở ngại trong cuộc sống. Tôi nguyện cầu tôi nhận được tất cả sức mạnh, lòng dũng cảm,
sẽ giúp tôi lớn hơn mọi vấn đề. Tôi nguyện cầu tôi có sức mạnh để vượt qua mọi khó khăn có thể xảy đến. Biết ơn vũ trụ đã cho tôi sức mạnh và lòng dũng cảm để thành công trong mọi việc tôi làm. Tôi tin tưởng mọi thứ xảy ra đều có lý do, ở đúng nơi, vào đúng thời điểm. Tôi sống khỏe mạnh, hạnh phúc trọn vẹn. Tôi phù hợp với vũ trụ. Vũ trụ luôn bảo vệ, che chở tôi trong mọi hoàn cảnh cuộc đời. Tôi biết ơn vũ trụ. Tôi biết ơn vũ trụ. Tôi biết ơn vũ trụ.